Ok anh em nhé, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em cách vệ sinh một con cạp này. Đây còn là một con 1660 đâu 1060 nhé, 1060 6GB T5 này. Đây mã này mã Giga nha anh em nhé. Bây giờ mình sẽ đây, cái này còn khá đẹp luôn. Đấy. Đây. Ngoại hình còn khá đẹp nhé, đây là tem tiếc bóc hết rồi. Bây giờ mình sẽ mở ra nhé. Đây anh em mở những con ốc này, và 4 con ốc này. Anh em mở cẩn thận nó mẻ cái chipset, khá bụi bẩn luôn. Đây là anh em sẽ thay hết những cái này nhé. Thay hết những cái miếng này thì mùn hết rồi. Đấy. Cái miếng nào hỏng thì anh em thay đi nhé. Khá bẩn mà trong này nhìn vẫn đẹp. Đấy. Cái này là cũng bị tra keo mấy lần rồi nhưng mình tràn hết cả đây. Cứng này, kinh. Đấy, anh em lấy cái chổi sơn này nhé, anh em quét. Rất bụi rồi.
Này, hỏng hết rồi, bung hết rồi. Mình đánh qua cái này. Đấy, cho nó sạch. Đây, vệ sinh sạch rồi. Đấy, bây giờ anh em sẽ dán những cái miếng thêm nét này. Đấy. Xong anh em sẽ tra keo nhé. Anh em dùng thì anh em nên dùng MX4 trở lên nhé. Anh em bôi. Anh em sẽ lắp cái này trước nhé.
đúc đúng cái lỗ nha. Anh em có bắt so le nhé, cho đỡ bị lệch chip. Vặn vừa tới đây nhé, đừng chặt quá mà đừng nóng quá nhé. Ok, sau khi vệ sinh rồi tra keo thì anh em sẽ sấy qua nhé. Tại vì trong quá trình anh em vệ sinh anh em dày nước ra chẳng hạn, việc tra thì anh em có thể là sấy qua. Ok, thì vừa rồi mình đã hướng dẫn anh em cách mở và tra keo một con cạc hình nhé. Đây điển hình là một con 1060 6GB có GB. Đấy. Bây giờ mình sẽ cắm vào test nhé. Ok, thì anh em thấy video hướng dẫn ý nghĩa thì hãy like, chia sẻ video ủng hộ mình nhé. Ok, bye bye nha.